đổi ngôn ngữ trên máy tiện CNC mà quản lý không bao giờ chỉ cho bạn biết. Bờ 1 chọn vào Edit. Bờ 2 chọn vào Offset. Chọn dấu cộng, nhấn 2 lần sẽ ra chữ. 언어는 Anh em tìm tiếng Việt mà làm cho đỡ đau đầu nhé. Nhớ chờ quản lý đi rồi bấm nhé. Mấy ông đẹp trai cho một follow một tin để con có động lực quay video. Tài liệu tôi để ở phần mô tả đấy sếp nhé.